ban ngày trên đường cái ung dung ta bước, đường ta rộng thênh thang tam thương, đường Bắc Sơn đình cả Thái Nguyên, đường qua Tây Bắc, đường lên Điện Biên, đường cách mạng dài theo kháng chiến. Đến hôm nay đường xuôi về biển mới tinh khơi, màu đất đỏ tươi. Đẹp vô cùng tổ quốc ta ơi, rừng cỏ đồi chè đồng xanh ngào ngạt, nắng trói sông lô hò ô tiếng hát, chuyến phà rào rạt bên nước bình ca. Ai qua Phú Thọ, ai xuôi Trung Hà, ai về Hưng Hoa, ai xuống khu Ba, ai vào khu Bôn, đường ta đó tự do cuồn cuộn, bốt đồn Tây đã cuốn sạch rồi. Sông Thao náo nức sóng rồi, ai về Hà Nội thì xuôi cùng đã 9 năm rồi đấy nhì, kháng chiến 3000 ngày không nghỉ, bắp chân đầu gối vẫn săn gân, ngẩng đầu lên trong sáng tuyệt trần. Tháng 8 mùa thu xanh thắm, mây nhờn như bay, hôm nay ngày đẹp lắm. Mây của ta, trời thắm của ta, nước Việt Nam dân chủ cộng hòa. Đã tan tác những bóng thù hắc ám, đã sáng lại trời thu tháng tám, trên đường ta về lại thủ đô, cờ đỏ bay quanh, tóc bạc Bác Hồ. Mẹ ơi lau nước mắt, làng ta giặc chạy rồi, che làng ta lại mọc, chuối vườn ta xanh trồi, châu ta ra bãi ra đồi, đồng ta lại hát hôm mười năm. Em ơi đã học chưa, các anh dựng cho em trường mới nữa, chúng nó chẳng còn mong dội lửa, trường của em đứng giữa đồi quang, tiếng các em thanh thoát quanh làng. Ai đi Nam Bộ, Tiền Giang, Hậu Giang, ai vô thành phố Hồ Chí Minh rực rỡ tên vàng, ai về thăm bưng biển Đồng Tháp, Việt Bắc miền Nam mồ ma giặc Pháp, nơi chôn râu cắt rốn của ta, ai đi Nam Ngãi, Bình Phú, Khánh Hòa, ai vô Phan Giang, Phan Thiết, ai lên Tây Nguyên, Công Tung, Đắk Lắk, khu năm rằng giặc khúc ruột miền Trung. Ai về với quê hương ta,
sông Hương bên hải cửa Tùng. Ai vô đó với đồng bào đồng chí nói với nửa Việt Nam yêu quý rằng nước ta là của chúng ta, nước Việt Nam dân chủ cộng hòa. Chúng ta con một cha, nhà một nóc, thịt với xương, tim óc dính liền. Dù ai nói ngả nói nghiêng, lòng ta vẫn vững như kiềng ba chân. Dù ai giàu dầu ngăn sân, lòng ta vẫn giữ là dân cũ. Ta đã lớn lên rồi trong khói lửa, chúng nó chẳng còn mong được nữa chặn bàn chân một dân tộc anh hùng. Những bàn chân từ than bụi lầy bùn đã bước dưới mặt trời cách mạng. Những bàn chân của Hóc Môn, Ba Tơ, Cao Làng lừng lẫy Điện Biên chấn động địa cầu. Những bàn chân đã vùng dậy đạp đầu lũ chúa đất xuống bùn đen vạn kiếp. Ta đi tới trên đường ta bước tiếp, rắn như thép vững như đồng, đội ngũ ta trùng trùng điệp điệp, cao như núi dài như sông, chí ta lớn như biển đông trước mặt. Ta đi tới không thể gì chia cắt, Mục Nam Quan đến bãi Cà Mau, trời ta chỉ một trên đầu, Bắc Nam liền một biển, lòng ta không rơi tiên. Lòng ta chung một cụ, lòng ta chung một thủ đô, lòng ta chung một cơ đồ Việt Nam.